mời đào. Đây nè, để em tìm cái mời đào. Tình đầu gian dở. Rồi em mời nó lên sân khấu. Để hai cái kênh chung. Bà này có bản quyền không nữa nha. Sao anh đến đây làm chi nữa? Anh hãy về đi. Mỹ em không còn yêu anh nữa. Thôi còn gì anh ơi, anh đến đây chỉ làm em khổ đau. Ngày anh bước đi theo người, bao kỷ niệm đã chôn vào dĩ gian. Liên lưu mà chi, anh hãy quay về vui vậy mến bên người ta. Em đừng buồn em ơi, anh sao nhói tâm tim, đi phải xa nhau rồi còn gì cho nhau, xin hãy quên đi. Đã rồi xa em rồi, mong có gì ngày mai chúng được. Mai viết hả? Bộ quản của Duyên viết ca sĩ cái kênh. Em hãy thôi đi cùng chia lìa. Em lấy được mà tại lúc anh lấy không có lên. Mỗi người mỗi nhà giấc mơ. Vậy anh hãy về đi, đừng tìm đến em làm chi nữa. Anh hãy quên đi những gì trong kỷ niệm về người con gái anh yêu đã sanh bước bên ơi. Rồi đây chúc mừng đăng ký kênh của anh. Để lại trong em thương như đông đầy, vậy mà anh hứa bên em mãi mãi. Dù có thế nào anh vẫn không xa. Em ơi đâu phải tại anh mà duyên số đôi ta, đành ôm hàng không tình ta ngang đây. Nay xa rồi mỗi đứa một nơi, em biết về đâu khi chiều buồn vắng lối. Chúc xin đăng ký kênh mình nha. Anh biết làm sao khi người yêu đau khổ, đừng dần hờn anh khi hoàn cảnh phụ hoàng. Người ta mà nói là đau khổ, cưới vợ sang giàu trong cửa trong nhà cao. Còn em đi về lặng lẽ dưới bóng đêm, ôm giấc mộng vợ gian trong nước mắt. Anh biết rồi đây đường đời chia hai lối, nhưng trái tim này thì
giữ được anh đâu. Ngày mai anh phải xa em, giờ đây cũng chia lìa xin em đừng xa anh. Tình đã dấn không còn xin anh nhận. Tình là dở dang chắc tại ông tơ xe duyên lộn, mỗi anh biết phải làm sao trong giây phút chia lìa. Đau đớn xót xa khi làm kẻ phụ phàng, đừng đổ thừa cho số phận. Em biết phận mình nghèo sao sánh được với người ta. Anh đã thân bại em hiểu cho lòng anh, vì chữ anh dành giống tình phụ bạc. Câu hẹn anh còn vi khăn, dẫu khó xa nhau anh không quên được. Cùng xây dựng tương lai để mình em lẻ bóng đi về, ôm bao nỗi đau sầu nát tim mình khi nhìn ơi cao xanh ông sắm bài chi cho chia lìa tình yêu lứa đôi, để hai ta phải xa đời nhau. Ngày mai đây đường tình hai lối, em sẽ mang theo kỷ niệm cho riêng mình. Sáng mai này anh cử hành hôn lễ, chúc anh trọn đời hạnh phúc với người ta. Dù cho cách biệt đôi nơi, nhưng lòng anh vẫn yêu mình em thôi. Đừng nói mình nha. Rồi em cảm ơn anh trai Cuối Lê và Trường Lai Gia Lô của em gái nha.